Tiên môn, thái tử và người đàn ông bí ẩn vui đùa trong cánh đồng ngô dưới trần gian. Tôi đến một cô gái làng nhỏ đến bắt gặp họ, đang mặt họ lập tức biến sắc. Tôi sợ hãi đến mức ôm chặt lấy chân cô ấy. Nước mắt tuôn rơi. Tôi van xin, ai ngờ anh ấy bất ngờ nói rằng tôi là em gái thất lạc của cô ấy. Và ngay hôm đó, cô ấy đưa tôi về tông môn. Tôi liếc nhìn đầy oán hận. Con gái giả đã chiếm lấy cuộc đời tôi. Sau đó, anh trai tôi đã yêu cô ta, để giành được cô ấy. Tôi đã thử đánh nhau với tình địch, thậm chí bắt cóc và giam cầm cô ấy. Và không tiếc chi tiền lớn đến Hợp Hoan Tông để mua thuốc. Nhưng thuốc này tôi mua để tự mình sử dụng. Vừa đưa viên thuốc vào miệng, tôi ngắm nhìn đôi mắt kinh ngạc của cô ấy. Lần này tôi chắc chắn sẽ thành công. Theo gương anh trai, tôi cũng phải làm con gái thật. Tôi nghĩ vậy, yêu cô ấy chắc chắn rất đau khổ. Học theo cô ấy, tôi mặc chiếc váy xanh mà viết cho cô ấy một bức thư tình nhỏ. Anh ấy cầm roi đánh vào lòng bàn tay tôi. Em không chỉ viết sai chính tả nhiều, mà còn viết nhiều điều vô nghĩa. Văn phòng cũng không hề trôi chảy. Đêm khuya, tôi dùng truyền âm phù gửi tin cho với cô ấy rằng tôi ghét sự cô đơn. Tôi muốn cô ấy biết rằng tôi rất cô đơn, nhưng cô ấy lại mắng tôi là kẻ vô dụng. Nếu em thật sự ghét, thì hãy giết cô ta đi. Anh sẽ giúp em. Thật là tồi tệ, gia đình này thật tồi tệ. Ôi, tôi khóc mất thôi. Tôi vùi mặt vào chăn và khóc nức nở. Cô ấy ở bên cạnh cuối cùng cũng không thể chịu đựng được nữa. Cô ấy nằm trên giường, cả hai tay dây xích quấn chặt quanh eo thon, siết chặt làn da trắng như tuyết. Tôi nghiến răng, mắt đỏ hoe. Cô ấy vẫn lạnh lùng. Cô ấy nói, tôi rất bận, không rảnh chơi với em. Thả tôi ra. Tôi cảm thấy rất có lỗi, vì thất vọng trong tình cảm quá lâu. Tôi đã trở nên điên cuồng. Sau nhiều lần thất bại, tôi học được cách bắt cóc và giam giữ. Đừng hỏi tôi học từ đâu. Vì tôi có bạn ở Hợp Hoan Tông, nên tôi học được. Giờ thì em không thể thoát khỏi tay tôi. Em nghĩ rằng có thể nhốt tôi mãi sao? Hãy nói thật đi. Em chỉ bị mê hoặc bởi vẻ ngoài của tôi. Tôi là kẻ giả vờ ngây thơ. Giờ thì em hãy ngoan ngoãn buông tay ra. Những lời này tôi đã trả giá rất đắt để học được. Lời ám chỉ quyến rũ của Hợp Hoan Tông. Tôi nghĩ giờ cô ấy sẽ thấy tôi rất ấn tượng. Thế nào, em có sợ không? Mẫu nhỏ, em vẫn chưa bị cuốn hút đến mất hồn sao? Nhưng chưa kịp nói xong, đột nhiên tôi cảm thấy đau trên mặt. Chị ơi, em đang nói cái quái gì vậy? Chị đã bảo em đừng giao du với người của Hợp Hoan Tông, mà em không chịu nghe. Những kẻ giả tạo. Chị thấy em là con chó mặt tròn. Ôi, chị thật hung dữ với em. Dù sao, tình yêu khiến tôi mất lý trí. Nghe này, từ nay về sau em sẽ ở bên chị. Em đang nói gì vậy? Dù chúng ta không có quan hệ máu mủ, nhưng dù sao chúng ta cũng đã trở thành chị em. Vốn dĩ chúng ta sẽ sống cùng nhau, nhưng không giống như vậy. Tôi thích em không phải như chị em. Nếu không thích thì là ghét, nếu không ghét thì là thờ ơ. Thế là đủ rồi. Không, không thể như vậy. Tôi rất thích em. Tôi bối rối, đầu óc như muốn nổ tung. Mẫu nhỏ không hiểu. Vậy em có thích hay không? Ôi, không phải loại thích đó, là loại thích tình cảm. Sao tôi không thể nói rõ với em? Tôi tức chết mất. Vừa khóc, tôi vừa chạy ra khỏi phòng. Và điều tôi không hay biết là, ngay khi tôi vừa rời đi, rồi một con hạc giấy bay đến, bay vào qua cửa sổ. Tông chủ Cố Thiếu đã cố gắng khiến anh trai tôi say mê nam sắc. Anh ấy tự nguyện từ bỏ quyền kế vị. Ngài cũng không muốn người thừa kế tương lai, chỉ để bị viên thuốc câu hồn của Hợp Hoan Tông cướp đi. Nếu chúng ta hợp tác, em chỉ cần lừa cô ấy đến Ma Tông. Sau khi cô ấy chết, em sẽ là người thừa kế chính thức. Em nghĩ sao? Và tôi hoàn toàn không hay biết. Tôi khóc lóc, tìm người đã bán cho tôi những lời quyến rũ bắt buộc. Tôi nhớ anh nói nếu không hài lòng có thể hoàn trả. Xin hỏi, em không hài lòng ở điểm nào? Hoàn toàn không tốt. Chị ấy không thích anh ta. Và sau khi nghe xong, chị ấy rất hung dữ, rất hung dữ. Ai bảo những lời này không hữu dụng? Đó là những lời tuyệt vời. Chị em không thích nghe những lời của tôi sao? Rõ ràng là chị ấy không thích em. Ngươi nói lại xem. Ôi, chị đùa thôi. Chúng tôi của Hợp Hoan Tông và Kiếm Tông của em cũng là bạn cũ. Tôi cũng biết chút ít về chị em. Đầu tiên, kinh nghiệm của tôi cho thấy, chị gái của em chắc chắn không thích đàn ông, nhưng chưa chắc đã thích phụ nữ. Ý là sao? Chị em, những năm trước, chị ấy rất được chúng tôi ở Hợp Hoan Tông hoan nghênh. Mặc dù chị ấy tu sáu thấp và tính tình xấu, nhưng chị ấy thông minh và xảo quyệt. Ai mà không muốn bám lấy chị ấy. Nhưng em biết chuyện gì đã xảy ra không? Người đàn ông đó vừa chạm vào chị ấy là bị hắn vừa lên tay là 3 cái tát. Vậy còn phụ nữ thì sao? Nếu có phụ nữ đến gần, chị ấy không tát họ, chị ấy không đánh họ, nhưng chị ấy không nhận ra ý đồ của họ. Các cô gái của Hợp Hoan Tông chúng tôi đều bị chị ấy chọc tức đến chết. Cho nên bây giờ chị ấy đã trở thành kẻ mà trạng thái đen đủi của gia đình Hóa Hoan Tông rồi. Là bạn bè lâu năm, tôi cần khuyên em một điều, đừng quá kiên trì với chị ấy. Chị ấy và em đều là người kế thừa của tông chủ Kiếm Tông. Một kẻ gian xảo như chị ấy, ai biết được, có thể chị ấy sẽ âm thầm tính kế em. Không, tôi đã nói với chị ấy từ lâu, tôi không quan tâm đến vị trí tông chủ. Chị ấy sẽ không bao giờ hại tôi. Này, em thật ngây thơ. Em biết phó tông chủ của chúng tôi không? Lén lút làm việc cho ma tu của Ma Tông. Thật là đáng kinh ngạc, phải không? Thật sự không có gì để tự hào. Phó tông chủ của chúng tôi bị tình yêu làm cho mê muội, là tu luyện theo tà đạo. Gần đây, cô ấy bị tên phù thủy đó đá, tu luyện thật là thảm hại. Vì vậy, phó tông chủ của chúng tôi muốn từ bỏ tình yêu, đã bắt đầu thử tu hành khổ hạnh. Các người ở Hợp Hoan Tông cũng có thể tu hành. Em không thấy tôi rất khổ hạnh sao? Tôi đang tạm nghỉ. Đừng kỳ thị chúng tôi. Đúng vậy, vì em vừa nói không hài lòng với lời của tôi. Nhìn vào tình bạn nhiều năm của chúng ta, tôi sẽ tặng em một món quà lớn. Nói xong, cô ấy lấy từ sau lưng ra một túi gấm. Em biết trong này có gì không? Viên thuốc tôi đã cẩn thận điều chế, giờ nó đã trở thành bảo vật thực sự của tôi. Là thuốc gì? Do Hợp Hoan Tông sản xuất. Em nghĩ là thuốc gì? Tôi nói với em, dùng rồi đảm bảo sẽ khiến người ta yêu say đắm. Chẳng phải anh nói anh là thầy thuốc nghiêm túc sao?
Cách bán thuốc thế này, dù tôi là người nghiêm túc, nhưng dù sao tôi cũng là người của Hợp Hoan Tông. Tôi cầm chiếc túi gấm trong tay, tôi bối rối rời khỏi Hợp Hoan Tông. Rồi như một tên trộm, tôi lén lút trở về tông môn. Nhìn thấy cánh cửa, tôi do dự không biết có nên mở cửa. Là người tu kiếm chính đạo, tôi sao có thể làm điều này? Đây là đạo của người tu kiếm, nhưng kiếm không thể trở thành vợ. Chị ơi, em đến rồi, nhưng em chỉ muốn đưa tay đẩy cửa. Cánh cửa đột nhiên được mở từ bên trong. Tôi thấy khuôn mặt của chị ấy, tôi gần như dây xích dày như vậy, sao em thoát ra được? Cố Thất Ngôn nhìn tôi như nhìn một kẻ ngốc. Em không khóa xích trước khi đi, tôi đã nói em không thể nhốt tôi được. Chị ơi, em giận đến phát điên. Em rất giận, tôi trực tiếp lấy viên thuốc từ trong túi ra, cho vào miệng. May mắn là tôi còn chút lý trí, chưa nuốt nó. Viên thuốc này chắc là xuân dược, nếu tôi nuốt nó, triệu chứng có thể là khát khao mãnh liệt. Cố Thất Ngôn luôn có ánh mắt bình tĩnh, không chút dao động. Nhưng lúc này có một làn sóng tâm trạng của chị ấy dao động vì tôi gần như không kiềm chế được niềm vui. Nhưng niềm vui đó không kéo dài. Đột nhiên, chị ấy vèo má tôi, chị ấy lắc mạnh đầu tôi và bảo tôi nhổ ra mau. Em bao nhiêu tuổi rồi? Mỗi ngày em đều khiến người ta lo lắng. Không, em không nhổ. Như đã nói, hôm nay tôi phải có được em.